Xin chào các bạn đã đến với kênh xe tải 365. Trước mắt các bạn đây là chiếc máy bay vận tải hạng trung C-130J của Mỹ. Chiếc máy bay này và hai chiếc máy bay cường kích A-10 Thunderbolt 2 đã tham gia trưng bày tại triển lãm quốc phòng quốc tế Việt Nam 2024 và đây là ngày thứ 5 diễn ra triển lãm. Máy bay vận tải C-130J có cái chiều dài là 29,8 m, sải cánh là 40 m, chiều cao là 11,6 m và trọng lượng rỗng là 34 tấn. Trọng lượng cất cánh tối đa là 70 tấn và tải trọng hàng hóa lên tới 20 tấn. Khoang chở hàng của chiếc máy bay này có chiều dài là 16 m, chiều rộng là 3 m và chiều cao là 2,7 m. Còn đây là chiếc cường kích A-10 mang biệt danh là Thunderbolt 2. Chiếc máy bay này được ra mắt vào năm 1972. Đây là cái cường kích cận âm 2 động cơ, được thiết kế để hỗ trợ không lực tầm gần cho lực lượng mặt đất. Trong cái tổ lái của chiếc máy bay vận tải C-130J thì có một nữ phi công. Nếu các bạn tham gia triển lãm vào ngày 21, ngày 22 thì có thể bắt gặp được nữ phi công này chụp ảnh cùng với khán giả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video trên kênh xe tải 365. Xin chào và hẹn gặp lại.